9 võ sĩ người Việt có khả năng thực chiến đáng sợ nhất. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Thế giới hôm nay. Và điều đang chờ đón các bạn sẽ rất là kịch tính đấy. Vì sao ư? Các bạn chắc đã biết đến các môn võ thuật như MMA, Muay, Boxing, vân vân. Và đương nhiên, đi liền với nó cũng là những trận đấu đầy máu lửa, từ các vận động viên cho đến khán giả cổ vũ. Theo bạn, Việt Nam chúng ta có những võ sĩ thi đấu các môn võ thuật này không? Sẽ là sai lầm khi bạn cho rằng Long Bát Giác chỉ là nơi dành riêng cho những võ sĩ châu Âu lực lượng. Vậy thì bây giờ, chúng tôi mời các bạn xem video về 9 võ sĩ người Việt có khả năng thực chiến đáng sợ nhất. Rồi bạn sẽ biết người Việt Nam nhỏ nhưng có võ đấy. 9 võ sĩ người Việt có khả năng thực chiến đáng sợ nhất. 9. Bi Nguyễn. Nếu như phần đông các cô gái chỉ biết làm điệu và sờ đau, thì cô nàng Bi Nguyễn thì ngược lại. Cô bắt đầu thi đấu MMA vào năm 2014 và gây ấn tượng khi thắng 4 trên 5 trận. Kể từ năm 2016, cô bắt đầu chuyển sang thi đấu chuyên nghiệp và có tới 3 chiến thắng liên tiếp. Trước đó, võ sĩ 29 tuổi đã có thời gian chính tập luyện tại Jackson Ring MMA, New Mexico, Mỹ, được coi là một trong những MMA gym tốt nhất thế giới. Và trong tháng 4 vừa qua, nữ võ sĩ gốc Việt đã có trận ra mắt và giành chiến thắng tại giải MMA lớn nhất châu Á, One Championship. Trong khuôn khổ sự kiện Root of Honor, Bi Nguyễn đã đánh bại nhà vô địch Muay Thái, người Indonesia, Retno Bulan, ngay trong hiệp 1. Đây là lần đầu tiên trong lịch sử một nữ võ sĩ mang dòng máu Việt Nam giành thắng lợi tại One Championship. 8. Trương Đình Hoàng. Xuất thân từ một gia đình làm nông, không có ai học võ thuật, nhưng không ngờ Trương Đình Hoàng lại đi theo con đường võ thuật. Anh đến với Wushu từ năm 12 tuổi, đến năm 18 tuổi, anh trở thành vận động viên chính thức của đội tuyển boxing Việt Nam. Tại SEA Games 28, Trương Đình Hoàng đã hoàn thành được ước mơ dở dang của các bậc đàn anh như Trần Quốc Việt, Cao Văn Trường khi bước lên bục vinh quang, nhận huy chương vàng. Với hơn 10 năm kinh nghiệm thực chiến, Hoàng đã mang lại nhiều vinh quang cho nước nhà bằng danh hiệu võ sĩ người Việt. Tại giải WBA Asia Championship vào tháng 5 vừa qua, Trương Đình Hoàng đã có trận ra mắt ngoạn mục ở hạng siêu trung. Bất chấp đối thủ đã thi đấu chuyên nghiệp từ lâu, tay đấm được mệnh danh là quyền vương của Việt Nam vẫn có màn chiến thắng knock-out đối thủ chỉ trong hiệp 1. 7. Nguyễn Thanh Tùng. Nếu không phải là một fan cứng cựa của võ thuật, có lẽ sẽ rất ít người biết đến cái tên Nguyễn Thanh Tùng. Vô địch toàn quốc ở bộ môn Muay nhiều năm và đạt thành tích cao ở những giải đấu quốc tế, Nguyễn Thanh Tùng cũng là dạng võ sĩ dày dạn kinh nghiệm chinh chiến. Đầu năm 2019, người hâm mộ võ thuật Việt Nam đã không khỏi tự hào khi nam võ sĩ xuất sắc giành cúp vô địch hạng cân 73 kg tại giải đấu kickboxing K1 diễn ra ở Trung Quốc sau 3 hiệp đấu và được đánh giá là dưới cơ đối thủ. Trong thời gian tới, Nguyễn Thanh Tùng sẽ bước lên sân chơi chuyên nghiệp One Super Series, nơi mà chính những huyền thoại võ thuật thế giới cũng có thể bị đánh bại. Tuy nhiên, anh đang cố gắng luyện tập để có được kết quả thi đấu tốt nhất. 6. Ben Nguyễn. Từ một cậu học sinh trung học quyết tâm học taekwondo với mục đích tự vệ, do thường xuyên bị bạn bè trong trường bắt nạt, chàng người Mỹ gốc Việt Ben Nguyễn bén duyên với MMA và bắt đầu sự nghiệp thi đấu chuyên nghiệp năm 2006. Anh đã đạt được nhiều giải thưởng cao tại các đấu trường như Nitro, KOZ, Number One và thi đấu với UFC từ năm 2015. Những người yêu mến anh hẳn sẽ không thể nào quên được 2 chiến thắng ấn tượng đầu tiên đưa tay đấm sinh năm 1988 từ võ sĩ vô danh, vụt sáng trở thành ngôi sao trong làng UFC. Ben Nguyễn đã hạ knock-out võ sĩ Amtetkin Okilik Thổ Nhĩ Kỳ, từng giữ đai vô địch hạng ruồi và tay đấm người Mỹ Ryan Bennett. 5. Trần Văn Thảo. Võ sĩ trẻ 27 tuổi, Trần Văn Thảo là vận động viên quyền Anh của Việt Nam. Anh là người Việt Nam đầu tiên đoạt đai vô địch WBC châu Á hạng siêu ruồi năm 2017. Sau khi hạ knock-out võ sĩ người Indonesia George Lumoli ở hiệp đầu tiên, Trần Văn Thảo đang bất bại sau 11 trận chuyên nghiệp. Tuy nhiên dường như anh không gặp may khi đem chuông đi đánh xứ người thì phải. Hồi đầu năm nay, Thảo lỡ trận tranh đai WBF trên đất Mỹ bởi đối thủ Lucas Emmanuel Fernandez Leon rút lui. Sau đó, anh được xếp thi đấu với Zhu Zezhen, nhưng tay đấm Trung Quốc lại rút lui sát ngay thượng đài. Và trong tháng 5 vừa qua, anh lại tiếp tục bỏ lỡ cuộc đấu với Rong Gu khi chính anh gặp phải tai nạn. 4. Trần Quang Lộc. Trần Quang Lộc sinh năm 1989 tại Đồng Nai, võ sĩ với biệt danh quái vật da nâu của Việt Nam, tham gia luyện tập và huấn luyện MMA tại Võ Đường Liên Phong được 5 năm. Sau khi thử sức ở các môn khác như Trung Sơn Võ Đạo và Nam Huỳnh Đạo, sau nhiều năm không tìm thấy đối thủ nào xứng tầm trong nước, anh quyết định vươn ra biển lớn và thi đấu khá thành công. Và tháng 2 năm nay, Trần Quang Lộc đã giành chiến thắng tại One Warrior Series trước đối thủ Hàn Quốc
một võ sĩ Anh Cầm Việt, tập lò Việt, giành chiến thắng trên đấu trường MMA thế giới, còn gì bằng đúng không nào? 3. Nguyễn Trần Duy Nhất. Được coi là độc cô cầu bại trong làng võ Muay tại Việt Nam, dù có vóc dáng khá nhỏ con, nhưng võ sĩ trẻ Nguyễn Trần Duy Nhất đã không ít lần giúp cho lá cờ Việt Nam tung bay ở vị trí cao nhất trong các giải đấu cấp châu lục và quốc tế. Tính đến giữa năm 2018, Duy Nhất đã có 7 lần liên tiếp đoạt chức vô địch nghiệp dư Muay thế giới với hạng cân 60 kg và vô số danh hiệu lớn nhỏ khác. Sinh ra trong gia đình có truyền thống võ thuật, ban đầu anh học võ cổ truyền, sau chuyển sang bộ môn Muay và anh đã giành được rất nhiều những vinh quang từ bộ môn này. Đầu năm 2019, trong trận đầu tiên của giải đấu World Lightweight Championship, Duy Nhất đã gây ấn tượng với giới mộ điệu võ thuật khi hạ knock-out võ sĩ Pich Entekman, người Campuchia. 2. Nam Phan. Nam Phan chính là võ sĩ gốc Việt được UFC ký hợp đồng đầu tiên. Anh cũng là người mang Việt quyền đạo thông qua những trận chiến trong lòng bát giác để phổ biến trên toàn thế giới. Hiện tại, Nam Phan đang thi đấu cho Bellator, giải đấu MMA có quy mô chỉ thua kém UFC. Và nếu quan tâm đến anh chàng võ sĩ gốc Việt 34 tuổi này, chắc các bạn đã biết đến cuộc so găng trong tháng 4 vừa qua giữa Nam Phan và võ sĩ tán thủ Khải Trần. Dù được đánh giá là có phần lép vế về thể hình so với đối thủ, nhưng bằng kinh nghiệm và bản lĩnh của mình, Nam Phan đã khiến đối thủ phải khổ sở khi dính phải nhiều đòn đấm với độ sát thương cao. Trận đấu này phần nào chứng minh cho đẳng cấp của Nam Phan và có lẽ cũng không phải ngẫu nhiên mà anh đã dùng những lời lẽ khá ngạo mạn để thách đấu chuẩn võ sư phải Vịnh Xuân Nam An Flores. 1. Cung Lê. Vì từng bị bắt nạt, Cung Lê đã bắt đầu tập luyện Taekwondo để tự vệ khi mới 10 tuổi. Sau đó anh lấn sang bộ môn đấu vật và kickboxing. Chính những điều này đã khiến anh trở thành một trong những võ sĩ toàn diện trên thế giới. Cung Lê kết thúc sự nghiệp kickboxing tán thủ với thành tích bất bại 17-0, 12 KO. Sự pha trộn giữa đá, đấm và ném được sử dụng trong tán thủ cho phép anh tự tin chuyển sang bộ môn MMA chuyên nghiệp. Mặc dù Cung Lê bắt đầu thi đấu MMA khá muộn, trận đấu MMA đầu tiên khi anh đã 35 tuổi, nhưng anh vẫn có thể giành được những chiến thắng ấn tượng trước các ngôi sao MMA như Rick Franklin, Scott Smith, Patrick Scott trong một sự nghiệp chỉ kéo dài 12 trận đánh. Thật tiếc đúng không nào? Tuy nhiên hiện tại anh cũng rất thành công trong lĩnh vực điện ảnh. Giờ thì hãy chia sẻ với chúng tôi suy nghĩ của các bạn về nội dung video hôm nay. Nếu còn gì thiếu sót, các bạn hãy đóng góp trong phần bình luận nhé. Đừng quên like và share video để mọi người cùng xem. Và hãy nhớ đăng ký kênh để được xem những video mới nhất của thế giới hôm nay. Xin chào và hẹn gặp lại!